chia ly, mưa buồn rơi héo hắt, bước chân anh trên đường khuya hoang vắng. Bao yêu thương nơi này ta đã có, chính nơi đây chúng ta xa rời nhau. Khi yêu nhau bây giờ anh mới biết, trái tim em không còn như lúc trước. Sau đêm nay hai đường hai lối bước, đường đi mới sẽ vắng bóng em bên đời ai. Lần cuối ta nắm tay nhau thì hãy nói hết đi em, những năm tháng yêu nhau xa bờ. Mình cứ cố gắng bên nhau, hạnh phúc buồn đắp ai kia, lối đi đến nơi nào cho chúng ta. Đành thế tôi cứ chia tay, dù biết sẽ tốt cho nhau, bước cứ bước em về với người. Lòng vẫn không nói đến câu rằng trái tim vẫn yêu em, chẳng thể sống bên người như lúc xưa. Lần cuối ta nắm tay nhau thì hãy nói hết đi em, những năm tháng yêu nhau xa vời. Mình cứ cố gắng bên nhau, hạnh phúc buồn đắp ai kia, lối đi đến nơi nào cho chúng ta. Đành thế thôi cứ chia tay, dù biết sẽ tốt cho nhau, bước cứ bước em về với người. Lòng vẫn không nói đến câu rằng trái tim vẫn yêu em, chẳng thể sống bên người như lúc xưa. Sống bên người như lúc xưa. Chào em. Chào em. Chào, chào anh. Trời ơi anh Huy, anh xúc động lắm. Em làm anh nhớ là một thời trẻ trâu của anh quá. Dạ, bài này 10 năm anh Hiếu. 10 năm rồi hả? Ừ, dạ, mà thuộc nhanh hit của Ngô Kiến Huy đó anh. Công nhận nghe cái bài này tự nhiên nhớ thiệt. Cái thời trẻ trâu của em. Tại vì hồi xưa lúc mà em nổi á, là anh đi đi qua chị Thanh Thảo, anh mấy cái đĩa của em á, anh đi chở hàng mà. Anh đi bọc đĩa giùm cho em. Trời ơi, đó. Ngày tháng đó mãi khắc trong tim, có bao giờ quên. Chưa. Giấc thật giấc thấy sao bồi hồi, hồi tim ta đã yêu thật rồi. Con ơi nhà dâng lên con ca, yêu lại như thế sao? Thử thách dành cho các bạn 5 giây quan sát. Dây bấm chuông bắt đầu. Xin mời đội thắng. Hát phải vậy? Em hát đi, hát em nữ anh hát em nam cho. Trời ơi. Khẽ nhau mắt lặng du bình bờ, mang tim ta đến nơi tiền hồng. Hỡi những chiếc hôn kia nồng nàn, xin đừng trôi qua mau. Anh sẽ không ưu sầu khi đời anh có em. Ta sống trong tình cờ khi cùng đi bên nhau, người ơi. Dường như lúc đi trong nắng giang, ai đang mơ được ngoài sân. Dường như buông qua trong gian, sao chẳng nói với anh điều chi. Mây sẽ đưa đôi ta bay vào trời xanh. Này em yêu anh có biết trái tim mình sẽ chẳng đổi thay. Và em yêu ơi hãy đến cho vòng tay ấm thêm mỗi ngày, cùng anh đắp xây nên bao câu chuyện thân thiết. Hãy đọc lại đi ạ. Đọc lại một cái chính xác. Dạ, dường như lung linh trong nắng, sáng ai đang nô đùa ngoài sân là câu trên. Câu dưới là dường như vu vơ trong gió, gió chợt nói với em điều, với anh điều chi. Dường như vu vơ trong gió, gió chợt nói với anh điều chi. Ghi nhận đáp án của bạn. Nhức đầu quá. Xin mời hệ thống. Bu đi xa quá.
hả? Hù chơi thôi, hù trời chơi. Ơi trời, anh sao vậy? Hả? Như vậy là đội thắng đã nhẹ nhàng thắng về cho đội mình một điểm đầu tiên. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với bài hát thứ hai trong vòng tàng hình. Bài của Mô Kim Huy, đúng rồi. Anh Huy ra hát luôn. Bài nào mấy anh hát mồi được anh Huy? Dạ. Xin mời ban nhạc. Âm nhạc. Đang bóng đẹp. Hỡi người tình dần chi hoài, làm sao cho em hé môi cười, dần nhau chi cho sầu em nhé, lòng anh thêm đau buồn hơn. Oh yeah. Yeah. Bạn mới bạn đi biết cái thêm dấu về nữa. Và đây là thử thách của các bạn. Bây giờ nè, mình tập trung lại, mình suy nghĩ những gì mình thấy nha, phải đúng danh xưng nha. Và anh em là phải đúng nha. 10 giây bấm chuông. Bắt đầu. Bắt đầu. Bắt đầu. Bắt đầu. Trời ơi, đi dạo nữa lục kề hèn gì. Ca đúng nha mình. Ca sai là vô chạy lại. Đi dạo. Xin mời. Không. Âm nhạc. Quỳnh Lý. Quỳnh Lý. Chớ giận hơn làm u sầu, hằn lên trên đôi mắt nhung huyền, tình yêu luôn như trời mưa nắng, khiến trái tim tôi bơ phờ. Đã bao lời anh nói ra đều rất chân thành em hơn. Trái tim này không biết dần dối, chỉ yêu có em ngày ơi. Nói ra hay quá, hay quá, xuất sắc luôn. Rồi ngày nào lại quên câu yêu về đi mất thời gian. Đừng gọi bạn câu yêu khi còn nhiều đôi thay, mà lòng người nào ai hay, ai biết riêng đâu chính ngài. Quá bất ngờ luôn. Quỳnh Lý, Quỳnh Lý. Người mà không biết đâu chữ ngờ đó là anh Huy nè. Quỳnh Lý ơi, bây giờ bạn hãy đọc lại một lần nữa đáp án của em, mình. Hồi nãy cái đáp án hát là không tính. Mình tính đáp án chốt rồi đúng không anh? Chốt thử đáp án là gì? Lời mình nồng trên môi. Xin người đừng nói ra. Sai rồi. Chúng tôi đã ghi nhận đáp án của bạn. Bây giờ xin mời bạn hệ thống. Em nhường anh đó, tại anh thấy dán độ anh nhường em và anh nhường lại đó. Chứ bài này không lẽ có anh Quy mà em không thuộc. Lục ngàn. Trời ơi, anh quên lời luôn á. Hồi xưa em có dán hình anh trên đầu tường á. Một điều. Bài hát thứ hai, xin mời. Ôi, bài này của anh Quy nè. Ôi. Bài này bài anh Quy nè. Live show của anh hả anh Quy? Lén lén đưa hai bài vô. Âm nhạc. Đúng lắm, bài dễ thương nè. Được không, được không? Biết không, biết không? Biết, biết, biết. Bài này biết, bài này biết. Thấy nhúng tay quá luôn. Buổi sáng bình yên anh và em đùa vui, hồn nhiên say đắm trong khung trời. Màu nắng chiếu sáng lên đôi môi son hồng, mùi thơm ngây ngất lòng anh. Hay quá, hay quá. Đây là thử thách của các bạn. Thời gian 10 giây nhấn chuông. Bắt đầu. Hay quá anh ơi. Trời ơi, Lập đã lên tiếng rồi. Lập ơi, đừng làm anh Huy thất vọng nha. Cố lên, cố lên. Cuộc dòng tưởng dễ bùa vậy. 2, 3. Có đôi khi ta hờn ghen vu vơ, vì yêu em nên nhớ nhen dần hơn. Nhưng đến khi xa rồi thì anh chỉ còn lại ngôi sao băng. Dẫu trời có nắng, dẫu trời mưa gió rét, anh vẫn mong, vẫn mơ có em bên cạnh. Tình là thế, khi gần nhau là nhớ nhau gấp trăm lần hơn. Thôi từ đây mãi mãi
Ôi đừng nghe có vẻ mà nước ra bên là nào. Ôi không biết. Yêu thương người đến em trong nụ hôn. Anh quỳ lại khóc rồi. Rồi, xin mời Lập Hải đọc ta, lại. Ta hay ngồi kề vai đếm sao trên trời. Sai. Ta hay ngồi tựa kề vai đếm sao trên trời. Ta hay ngồi tựa kề vai đếm sao trên trời. Đúng rồi, đọc thì Khánh. Đúng rồi. Cố lên, là con trai mạnh mẽ lên Khánh. Một nốt nữa. Đi về nè. Thua thôi mà không sao đâu. Thật sự là trong 6 người chúng em không ai là fan của anh Huy. Không ai. Không không, cái này em chia sẻ thật nghe. Hồi xưa em rất là nghe, thường xuyên nghe cái bài này của anh Huy. Là cái đợt đó là khoảng thời gian mà em bị khủng hoảng bỏ nhà em đi bụi á. Là em nghe bài này nhiều dữ dằn luôn. Tại vì nói là nhà anh Huy dành cho trẻ bụi đời hả? Anh đừng nói vậy. Không, em nói mới ghê. Đêm đó là em bỏ, em cầm chiếc xe đạp điện em 3 triệu bạc em lên Sài Gòn á. Xong rồi cái em ngủ ở cái nhà của dì em á. Mà hôm đó đang bỏ nhà đi bụi luôn á. Ghê không? Lớp 9. Xong rồi cái tối đó em ngủ em nghe cái bài này em rớt nước mắt luôn. Mà nó không liên quan tới gia cảnh em luôn á, ngộ ghê. Nhưng mà em có phải là bài hát này nó giật về tinh thần của em làm em đam mê nghệ thuật không? Không, lúc đó không có nhạc gì để nghe. Lúc đó không có nhạc gì để nghe. Rời xa nó nhé. Ta hay ngồi tựa kề vai đêm sao trên trời. Hệ thống đã chấm điểm đáp án của Lập và kết quả cuối cùng là chết tiếc. Vậy là đội Lục Đục lại một lần nữa dành một điểm của mình cho đội Những Ngôi Sao Sáng Lấp Lánh Trên Bầu Trời Cao. Không, nhưng mà thật ra nếu như mà cái bà này mà cái kiểu mà tàng hình thì em sẽ nhớ. Tại nhìn mấy chữ nó lùng bùng quá như bùa chứ không nhìn không ra chữ. Thì có thà không nhìn chứ nhìn lùng bùng quá. Thật sự là chúng ta không hơn gì nhau Lập ơi. Hai chúng mình không được chữ. Vậy mới làm đội trưởng. Ờ hả? Ờ, đó là tốt chất của đội trưởng. Đúng rồi. Yeah. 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 Bà này là rất là lâu rồi. Mà nếu mà tôi thi đôi khi tôi hát không được nữa. Ôi. Bài gì vậy? Đêm nay mưa ngoài sân tôi thấy mưa như đang hiu quạnh. Tôi muốn tiếng hát của tôi xóa tan đi mưa buồn. Người ta hay cho là tôi như khép con tim yêu thương kia mà nào chẳng hề nói ra. Ủa bài của anh hả? À? Bài này có tên là Ngô Kiến Huy Là Tôi. Tôi luôn luôn là tôi, Ngô Kiến Huy không bao giờ buồn. Mang niềm tiếng hát năm xanh cho mỗi khi đêm về. Bài này là bài sáng tác đầu tay của anh cũng là cuối cùng. Ngô Kiến Huy Là Tôi. Thì cái bài anh như là bằng nai ra dập bài này nè. Ừ. Thử thách. Thử thách à. 5 giây quan sát. Vì Kiến Huy là tôi nè, đừng nói tôi thật vô cảm. 10 giây nhấn chuông, bắt đầu. Nhấn chuông ạ. À. Bấm đi con. Bấm đi chú. Không, chú bấm còn chưa biết bài này đâu. Ôi, một bài hát hit như vậy mà không ai bấm gì. Ê, cái này dễ quá, đọc kỹ lên đi, rất dễ anh luôn. Anh chỉ em này Lâm. Thấy không? Đủ. Rất dễ anh Lâm ơi, rất dễ luôn á. Không có biết cái giai điệu luôn mà hát cái gì. Bây giờ tới người sẽ có ca sĩ. Sẽ có ca sĩ hỗ trợ cho anh về giai điệu. Anh bài này nó đủ rồi, nó có 11 năm mà. Đọc thôi. Anh hỗ trợ cho. Tôi luôn luôn là tôi, Ngô Kiến Huy không bao giờ buồn. Mang đến tiếng hát năm xưa cho mỗi khi đêm về. Điều không như ta hay mơ, nhưng với tôi luôn miệng cười. Bởi vì tôi chậm mang chi thế thôi. Vì Kiến Huy là tôi nè, đừng nói tôi thật vô cảm. Vì Kiến Huy làm em say mà không đi hát nữa. Dù có đi bằng vui buồn, hãy sẽ chia cùng tôi nhé. Hãy lớn được cười lên đi cho cơn đời thêm tên tươi. Hãy đến bên Kiến Huy nè và hát lên cùng Huy nhé. Lời hát sẽ làm cho con tim ta thêm biết bao rung động. Dù lúc tôi vui hay buồn, đều có bao bạn thương mến.
lại được không anh? Lê Dương quận 5. Giờ là đọc lại câu đó hả? Dạ. Vì Kim Huy làm MC và Kim Huy không đi hát nữa. Tào lao. Xin mời hệ thống NASA phân tích. Không chính xác kìa. Các thành viên còn lại có muốn cứu đội trưởng của mình hay không ạ? À? Thôi khỏi đi con ơi, khỏi đi, còn nhiều lắm đấy. Đúng rồi. Rồi, bây giờ là không cứu đúng không ạ? Để mẹ. Vậy thì bé có muốn... Rồi. Dạ, bé cướp, bé cướp. Trời ơi. Anh bè hay là anh hát chính? Anh bè cho. Vậy là em hát chính nha. Đúng rồi, hát chính đi. Tôi luôn tôi là tôi, Ngô Kiến Huy không bao giờ buồn. Màn đêm tiếng hát đắm say cho mọi người. Đời như ta hàng mơ, nhưng với tôi luôn mỉm cười. Bởi vì tôi chẳng mà chỉ thế thôi. Máy có hay đâu mọi người rần rần vậy? Em đọc lại. Vì có khi là tôi mang bao yêu thương đến cho mọi người. Chỉ có khi thôi. Cái lời nó dinh văn và đầy ý nghĩa như thế. Quá ý nghĩa, bài hát hay mà. Xin mời đóng ạ. Môi son hồng, mùi thơm ngây ngất lòng anh. Có đôi khi ta hờn ghen vu vơ, vì yêu em nên nhỏ nhen giận hờn. Nhưng đến khi xa rồi thì anh chỉ còn lại ngôi sao băng. Dẫu trời khô nắng cháy, vẫn mơ có em bên cạnh. Tình là thế, khi giận nhau là nhớ nhau gấp trăm lần hơn. Tôi từ đây mãi mãi không rời xa nữa nhé. Ta hãy ngồi tựa kề vai đêm sao trên trời. Lời yêu thương gửi đến em trong nỗi. Vẫn còn ngon chứ bộ, vẫn hoài.